chị ngay lập tức từ 6 hệ thống đó các anh chị cũng có thể trở thành It's very simple. Nó đơn giản như vậy đó. How do you become a diamond? Vậy thì làm thế nào chúng ta có thể đạt được diamond? Believe in your people. Đó là hãy tin tưởng vào những người trong hệ thống của chúng Talk ta. to your people all the time about the wonderful trips you're doing together. Hãy chia sẻ những điều tuyệt vời nhất cho những chuyến đi mà tất cả các anh chị có thể trải nghiệm cùng họ. The trips Amway will pay for. Những cái chuyến đi mà Amway sẽ trả tiền cho chuyến đi đó. And I guarantee you, it's very easy to become a diamond. Và tôi muốn nói với các anh chị rằng bằng những cái cách mà chúng ta có thể chia sẻ như vậy thì rất là dễ dàng thôi các anh chị sẽ đạt được diamond. Now I know one thing. Tôi biết một điều rằng we could talk about techniques for the next 2 weeks. Chúng ta có thể nói được những cái cách làm hay là những cái vấn đề liên quan đến mặt kỹ thuật để làm trong khoảng 2 tuần tiếp theo rất là dài. We might even confuse you. Và thậm chí là nó có thể làm cho các anh chị rất là bối rối. Maybe not too much. Có thể là không quá nhiều. Because I was asking Tony, what is the most important things we should be talking about? Bởi vì tôi đã hỏi anh Triều trước khi mà chúng tôi tham dự buổi chia sẻ này, đó là cái điều quan trọng nhất mà anh Triều cần chúng tôi chia sẻ thị trường này là gì? And Tony sent me a big list. Và anh Triều đã gửi cho tôi một cái danh sách rất là dài. And the big list was the 10 basic steps of Amway. Và cái điều đầu tiên mà anh Triều có thể bảo và chia sẻ đó là 10 bước để một nhà phân phối có thể bắt đầu làm công việc kinh doanh Amway là gì? And then I said, okay. Và sau đó thì tôi nói rằng ok, I understand that. tôi hiểu rồi. And I'll tell you why I understood this. Và tôi hiểu rằng là tại vì sao tôi lại hiểu cái vấn đề đó. Since 10 years, we're doing little notebooks like this. Trong khoảng thời gian gần đây thì chúng tôi đã thiết kế ra một cái quyển sổ nhỏ như thế này. And the first page is always leadership places where we're going. Và cái trang đầu tiên của quyển sổ đó luôn luôn là những cái điểm đến mà các nhà lãnh đạo có thể đạt được. Like Europe goes every 3 years with children. Những cái chương trình tưởng thưởng mà thậm chí có thể mang theo con trong khoảng 3 năm, cứ 3 năm một lần. And it shows all the different leadership steps we're going the next few years. Và những cái chuyến đi mà các anh chị lãnh đạo có thể đạt được trong những 2 năm tiếp theo. Then it shows the diamond trips here. Và sau đó là trang sau là những cái chuyến đi dành cho diamond. So when I start talking to a new person, do đó là khi mà tôi nói chuyện với những người mới, that's the first thing I talk about. Đây là cái điều đầu tiên mà tôi chia sẻ. I don't talk about technique. Tôi không có nói nhiều về vấn đề kỹ thuật để làm cách nào. I always talk about the nice things happening in Amway business. Mà tôi chỉ luôn luôn nói những cái điều tuyệt vời nhất nó sẽ xảy đến khi mà chúng ta cùng làm kinh doanh. And I always talk about things we're going to do together. Và tôi luôn luôn nói đến những điều mà chúng ta sẽ cùng làm cùng nhau. And when they are a little bit longer in the business, và khi mà họ đã có một cái độ thấm, họ làm đủ lâu với Amway, I talk to them about the diamond trips we can do together. Và sau đó thì tôi chia sẻ với họ là chuyến đi diamond trip là chúng ta sẽ có thể làm gì cùng với nhau. And then my next page is, it says my 8 steps for success. Và cái trang kế tiếp mà tôi muốn chia sẻ với những người trong hệ thống của tôi đó là 8 bước để đi đến thành công. And the next page is my 10-day program with the new people. Trang tiếp theo nữa đó là chương trình 10 ngày dành cho những nhà phân phối mới. So my husband and me, và chồng của tôi cùng với tôi, we were sitting taking Tony's list. Chúng tôi cũng nhìn vào cái danh sách mà anh Triều đưa cho chúng tôi. And we were taking our list. Và so sánh với cả những cái trang trong cuốn sách của chúng tôi. And it's amazing. Và một cái điều tuyệt vời là all the things which you have on your 10 lists, on your list of the 10 things you have to do in the Amway business. Là cái danh sách mà anh Triều có nói với chúng tôi đó là 10 điều mà một nhà phân phối cần để làm để bắt đầu công việc kinh doanh Amway. We have the same thing in ours. Và chúng tôi cũng có y hệt ở trong cuốn sổ của chúng tôi. Might only be a different order. Và bởi vì nó chỉ khác biệt đó là cái thứ tự của chúng tôi sắp xếp. So now the funny thing is, we are living so far away from each other. Và cái điều mà vui nhất mà chúng tôi thấy đó là chúng ta sống ở cách xa nhau rất là xa. We might have all a different culture. Và chúng ta thậm chí là có hoàn toàn một cái nền văn hóa khác biệt. We might speak different languages. Chúng ta cũng có thể nói những cái ngôn ngữ khác nhau. But we all have one thing in common. Nhưng mà chúng ta sẽ có một điều điểm chung. The Amway business is the same everywhere. Đó là công việc kinh doanh Amway này nó là như nhau ở tất cả mọi nơi. Language is not important. Language is not important. Bởi vì ngôn ngữ nó không còn quan trọng nữa. Now I know that we started in Vietnam the day one when Amway Vietnam opened the doors.
Chúng tôi đã bắt đầu làm công việc kinh doanh và chúng tôi đã bắt đầu gắn kết Amway Việt Nam kể từ ngày đầu tiên Amway Việt Nam thành lập. And I knew it was very important for us to take a picture in front of the very first Amway office. Và một cái điều mà cực kỳ quan trọng đối với tôi đó là làm thế nào để có thể chụp được một bức ảnh ngay trước cửa của văn phòng Amway từ những ngày đầu tiên. And I remember how we had to walk upstairs. Và tôi vẫn còn nhớ là vào cái thời điểm đó thì tôi phải đi như thế nào để lên đến những tầng trên. And there were so many foreigners in the first week here. Và có rất là nhiều những người nước ngoài trong khoảng một tuần đầu tiên khi mà Amway mở cửa. Nobody had any ideas who we were. Không có ai có một cái ý tưởng gì là công việc kinh doanh này Amway sẽ tiếp diễn như thế nào. It was not important for us. Và thậm chí là nó không thực sự là quan trọng đối với chúng tôi. Important to us, where is the home for our Vietnamese people who are going to build the business? Bởi vì cái điều quan trọng nhất mà tôi nhìn thấy ở một cái trụ sở của Amway đó là những người mà sẽ tham dự cái hoạt động kinh doanh này, họ sẽ sống, họ sẽ làm việc cùng với Amway tại một nơi như thế nào. And I was very happy when I saw this first office. Và tôi thực sự hạnh phúc khi mà lần đầu tiên tôi nhìn thấy cái trụ sở đầu tiên của Amway. And then I was even more happy when I found out that Hanoi opened the first office. Và tôi thậm chí còn vui hơn nữa khi mà tôi biết được cái thông tin rằng là Hà Nội cũng mở ra chi nhánh ở ngoài Hà Nội. And I'm so happy when I see how it all developed. Và tôi cũng còn vui hơn nhiều nữa, đó là được nhìn thấy tất cả các anh chị đã phát triển như thế nào cho đến bây giờ. So Amway has been doing everything for you to be able to build your own business. Do đó là Amway đã làm tất cả những gì Amway có thể để có thể cung cấp cho các anh chị những công cụ cần thiết nhất để các anh chị xây dựng kinh doanh. And I want to thank Amway Vietnam for helping and doing everything they could for you to build the business. Do đó là tôi muốn chân thành cảm ơn Amway Việt Nam cho tất cả những gì họ làm tốt để có thể các anh chị xây dựng một tài khoản ngày hôm nay. But now it's your turn. Nhưng mà bây giờ đó là đến lượt của các anh chị. And it's your turn to start the future of Vietnam. Đó là lượt của các anh chị để có thể bắt đầu vẽ lên những cái trang mới của tương lai của Amway Việt Nam. And it's first of all, if you look at it, who is the most important person in your business? Và cái điều đầu tiên đó là các anh chị cần phải quay lại để nhìn thấy rằng là ai là người quan trọng nhất trong cái hoạt động kinh doanh của chúng ta. The most important person in your business is not your platinums. Cái người quan trọng nhất trong hoạt động kinh doanh của các anh chị nó không phải là những người platinum của các anh chị. It's not your emeralds. Nó cũng không phải là những emerald của các anh chị. It's not even you as a diamond. Và thậm chí là không phải các anh chị khi mà các anh chị thậm chí đã là diamond. The very, very most important person in your business and for your future is the person who has just been signing up for this business. Cái người mà quan trọng nhất của các anh chị trong công việc kinh doanh này đó là cái người mà ký vào cái đơn hoạt động kinh doanh cùng với các anh chị, những người mới trong đội nhóm của các anh chị. And if you treat him well, và nếu như mà các anh chị đối xử với họ tốt, and if you train him well, các anh chị huấn luyện cho họ tốt, he will have a future. Họ sẽ có một tương lai tươi sáng. And you will have a future. Và các anh chị cũng từ đó có một tương lai tươi sáng cho chính các anh chị. I know Amway Worldwide always talks about how important the first 90 days are for a distributor. Và Amway thì có những chương trình là để có thể hỗ trợ cho những nhà phân phối mới trong khoảng 90 ngày đầu tiên. I always say, tôi luôn nói rằng the most important time for a distributor, cái khoảng thời gian quan trọng nhất cho một nhà phân phối mới, is his first 10 days. Đó là 10 ngày đầu tiên kể từ khi mà họ ký vào thẻ. What impression does he get in the first 10 days about this business? Cái ấn tượng quan trọng nhất đó là ấn tượng mà họ có trong khoảng 10 ngày đầu tiên. What does he see in the first 10 days? Những cái gì mà anh ấy hoặc là chị ấy nhìn thấy qua công việc kinh doanh này qua 10 ngày đầu tiên. And I tell you something, if you are going to spend 100 hours with a new distributor, và tôi muốn nói với các anh chị rằng là kể cả các anh chị chúng ta có thể trải qua hàng trăm giờ với cả những người nhà phân phối mới của chúng ta. Over the next 1 year period, có thể là đến trải dài trong đến 1 năm tiếp theo, you can waste a lot of time. Các anh chị có thể phí phạm rất nhiều thời gian của mình. I always think the most important time is the first 10 days. Bởi vì đối với tôi luôn luôn quan trọng và tôi luôn luôn nhấn mạnh rằng là cái khoảng thời gian quan trọng nhất đó là 10 ngày đầu tiên. And I always think what is so important for him. Và tôi luôn luôn nghĩ rằng là vậy thì cái điều gì quan trọng nhất đối với cái người mới đó. Where I spend the most time on with a person in the beginning is find out why should he even be doing this business. Cái điều quan trọng đầu tiên mà tôi muốn tìm hiểu rằng là vậy thì với cái người mới này, cái điều quan trọng nhất để anh ấy có thể bắt đầu công việc kinh doanh đó là cái điều gì? Most people come from a regular job. Bởi vì đối với rất là nhiều người họ đến từ những cái công việc rất là bình thường. Some people come from small businesses.
Thậm chí là với một số người thì họ có những hoạt động kinh doanh mô hình nhỏ. They have all different backgrounds. Họ có những cái background rất là khác nhau. What do they expect? Why should they start this business? Vậy thì cái điều mà họ trông đợi nhất, cái động lực mà họ làm công việc kinh doanh này nó là gì? Usually when you invite them, Bởi vì các anh chị cần phải biết khi mà các anh chị chuẩn bị mời họ. they don't expect to start a business. Bởi vì họ không có mong chờ là họ bắt đầu một công việc kinh doanh. And especially they don't expect something which will change their life completely. Và thậm chí là họ có quan trọng hơn đó là họ không mong chờ một ai đó sẽ đến và thay đổi cuộc đời họ hoàn toàn. Now, I guarantee you one thing. Và tôi muốn đảm bảo với các anh chị một điều rằng When we started in 1976, khi mà chúng tôi bắt đầu công việc vào năm 1976, nobody would have sponsored us. không có một ai đứng ra bảo trợ cho chúng tôi. Nobody would have even invited us. Không có một ai thậm chí là mời chúng tôi hoạt động kinh doanh này. Because they thought we had a good income. Bởi vì họ nhìn thấy chúng tôi có một nguồn tài chính rất là tuyệt vời rồi. They thought we had a wonderful job. Họ nghĩ rằng chúng tôi đang có một công việc rất là tuyệt vời. With a lot of recognition. Với rất là nhiều những cái sự tưởng thưởng trong công việc của chúng tôi. But it was one American. Nhưng mà chỉ có một người Mỹ. Who didn't know us at all. Họ không hề biết gì về chúng tôi. Who placed a newspaper ad. Họ đưa cho chúng tôi một cái tờ báo. And I read it. Và tôi đã đọc cái quảng cáo đó. He never had seen me. Anh ấy thậm chí còn chưa bao giờ gặp tôi. He invited me to a meeting. Và anh ấy mời tôi đến một cái buổi hội thảo. And we went. Và chúng tôi đã đến buổi hội thảo đó. Good that he didn't know who we are. Và cái điều tuyệt vời đó là anh ấy không biết chúng tôi là ai. Good that he didn't know our occupation. Và họ không biết là chúng tôi đang làm cái gì. Maybe he wouldn't have invited us. Và thậm chí là có thể là anh ấy không có thực sự là muốn mời chúng tôi. Maybe he would have never given us the opportunity. Có thể là anh ấy không có đưa ra những cái cơ hội cho chúng tôi. And you know, in all the next 38 years, there was never one single person who talked to us about the Amway business in no country in the world. Và có thể là anh ấy không biết được rằng 38 năm sau thì có một không còn một ai có thể mời họ đến buổi hội thảo nữa. So I think we were looking. Và do đó tôi nghĩ được rằng chúng ta đang tìm kiếm. We needed money. Chúng ta cần tiền tài chính. We wouldn't go around and tell everybody we need money, we need money, we need money. Nhưng mà chúng ta sẽ không đi đến từng người và chúng ta nói rằng là chúng ta đang cần tài chính dư giả, chúng ta không cần tiền. And I didn't have a sign around me, we need money. Và chúng ta không cần phải đeo một cái bảng trước ngực chúng ta và ghi rõ rằng là chúng ta rất là cần tiền. And I did not have a sign around my back where it says I hate my job. Và chúng ta cũng không có những cái người mà đeo một cái tấm bảng ở đằng sau lưng họ và chỉ ra rằng là họ đang rất là ghét cái công việc hiện tại của họ. But I didn't like my job. Nhưng mà chúng tôi thực sự là chúng tôi có thể là không thích công việc của chúng tôi. I wanted to be with my children. I wanted to be with our children. Và chúng tôi muốn được ở với những đứa con của chúng tôi. I wanted to have time for the family. Chúng tôi muốn dành được thời gian dành cho gia đình của chúng tôi. And I didn't want to be tired every day. Và chúng tôi không muốn rằng là chúng tôi sau mỗi ngày làm việc lại rất là mệt mỏi. We went to a little spa outside of Hanoi called Flamingo Spa. Và chúng tôi đã đến một cái resort, một cái spa ở phía ngoài Hà Nội tên là Flamingo. And I met a young lady and she was the only one who could speak English there. Và tôi gặp một người phụ nữ ở đó, cái người duy nhất mà có thể nói được tiếng Anh ở khu đó. And she was employed at that resort to teach people English. Và cô ấy được thuê làm việc ở cái khu resort đó để dạy tiếng Anh cho những người khác. Because the resort wants to get foreigners to Bởi vì cái khu resort đó thì cái khu nghỉ đó họ muốn là sẽ thu hút được những du khách nước ngoài. But it will be very difficult to get foreigners there if nobody speaks English. Nhưng mà sẽ rất là khó để có thể thu hút được những người nước ngoài mà đến đó khi mà họ những nhân viên không biết tiếng Anh. If you want to have some food and there's only Vietnamese menu, nếu như mà các bạn muốn đặt một số cái thức ăn nhưng mà các bạn không biết tiếng Anh, how do you order food? Không biết tiếng Việt thì làm thế nào để chúng ta có thể đạt được đồ ăn? It's an adventure. Đó thực sự là một cái chuyến phiêu lưu kỳ thú. You might as well go and say this, that and that. Các anh chị chỉ có thể chỉ là cái này, cái kia nữa. Then you see what comes. Và sau đó thì các anh chị sẽ mong chờ là cái gì nó đưa ra đúng với chúng ta order.
If you don't know what it is, if you don't know what it is, Và có thể là các anh chị không biết nó là cái gì nữa, you try, you eat. nhưng mà các anh chị hãy cố để thử ăn nó. You eat, you know. Bởi vì khi mà các anh chị ăn rồi thì các anh chị sẽ biết. So, this girl told me, it's so difficult to teach all the staff English. Và sau đó thì cái người phụ nữ đó nói với tôi rằng là rất là khó để có thể dạy tiếng Anh cho mọi người trong khu resort này. They are not motivated to learn English. Bởi vì họ không được khích lệ để học tiếng Anh. And she said, they come here to work every day. Và cô ấy nói được rằng là những cái người nhân viên đó họ đến đây để làm hàng ngày. Every morning. Mỗi buổi sáng. They work very hard. Họ làm việc rất là chăm chỉ. Then they go home. Sau đó là họ quay về nhà. Then they have to work in the field. Sau đó thì họ lại phải đi làm ở phía bên ngoài nữa. Then they go home again. Và sau đấy thì họ lại quay trở về nhà. Then they have the children. Và sau đó thì họ có những đứa con của họ. They're very tired. Và họ rất là mệt mỏi rồi. They're not interested to learn English. Do đó là họ không còn cái thích thú trong việc học tiếng Anh nữa. And I understand that. Và tôi hiểu điều đó. But if you want to change your life, nhưng mà nếu như mà bạn thực sự muốn thay đổi cuộc đời của bạn, you have to change your behavior for a little while. Các bạn cần phải thay đổi được cái thói quen của các bạn trong hàng ngày. When we started the Amway business, khi mà chúng tôi bắt đầu công việc kinh doanh Amway, I was tired every day. Tôi rất là mệt mỏi vào mỗi ngày. My husband was tired every day. Chồng của tôi cũng mỗi ngày rất là mệt mỏi. But we knew one thing. Nhưng mà chúng tôi biết một điều rằng we only have to be tired for a short while. Chúng tôi sẽ chỉ mệt mỏi trong một khoảng thời gian rất ngắn mà thôi. And then life will change. Sau đó là cuộc đời chúng tôi sẽ thay đổi mãi mãi. And this is exactly. Và đó chính xác là what we know. Đó là chính xác là những cái gì mà chúng tôi biết. So I understand everybody who comes new in the business that they don't really have a goal to build this business. Do đó tôi biết được rằng với rất là nhiều nhà phân phối cũng như nhà phân phối mới, khi mà họ tham gia hoạt động kinh doanh này, họ không có một cái mục tiêu để họ có thể phấn đấu. When I look at our life, và khi mà chúng tôi nhìn lại trong cuộc đời của chúng tôi, how it is today, và nó như thế nào bây giờ, and how we travel all around the world, và nó như thế nào trong cuộc đời chúng tôi khi mà chúng tôi đã đi vòng quanh thế giới. I really don't want to tell young new people too much about it. Tôi không có muốn chia sẻ với những người mới quá nhiều về những cái trải nghiệm đó. Because it's shocking. Bởi vì nó sẽ là một cú sốc đối với họ. Even I'm shocked today, still. Bởi vì khi mà tôi nhìn lại, tôi vẫn còn thấy sốc với chính bản thân của chúng tôi khi mà cuộc đời chúng tôi thay đổi như vậy. Because I can't believe this is reality. Bởi vì chúng tôi thực sự là không thể tin được rằng đây là sự thật nữa. And I live it every day. Và tôi nhìn lại cái cuộc đời, những từng trang cuộc đời của tôi hàng ngày. If somebody would have told me 40 years ago of all the things which we have and do today, I would have sent him out the door and said, you are a liar. Bởi vì nếu như một ai đó vào 40 năm trước mà chia sẻ với chúng tôi rằng là cuộc đời chúng tôi sau 40 năm nó sẽ được như bây giờ, tôi sẽ bảo anh ấy là đồ giả dối và hãy đi ra khỏi nhà tôi. Because I could have never believed this could be reality. Bởi vì bản thân tôi còn chưa bao giờ có thể tin được rằng đây nó là sự thật. Now imagine you talk to somebody who is working in a bank. Và bây giờ hãy tưởng tượng rằng là các anh chị nói chuyện với một nhân viên ngân hàng. You think she has a good job. Các anh chị nghĩ rằng là người đó đang có một công việc rất tốt. If she works in a bank, she surely has a good job. Bởi vì một người mà đang làm ngân hàng thì có thể là đang có một công việc rất tốt. Maybe she has a family. Và có thể là họ cũng có những thành viên trong gia đình của họ. And maybe she has a husband who has a good job as well. Và có thể là người đó đã có chồng rồi và cũng có một công việc rất tốt. Now, what is going on in your head? Vậy thì cái điều gì mà có thể là thôi thúc họ? Do you think she has too much money already? Và liệu các anh chị nghĩ được rằng cái cặp vợ chồng đó họ đã có rất Why nhiều should tiền she rồi do không? this business? Tại sao họ lại nên làm kinh doanh cùng với mình? Oh, there's so many things going on in your head. Chắc chắn là có rất là nhiều cái ý tưởng, cái luồng suy nghĩ và xung quanh trong đầu các anh chị. Maybe only one thing is missing. Nhưng mà có một điều mà có thể các anh chị đã bị lỡ. I'm offering the biggest opportunity in the world. Mà chúng ta đang chia sẻ cơ hội kinh doanh tuyệt vời nhất và lớn nhất trên thế giới. An unbelievable opportunity. Và chính tôi tin tưởng vào cái sự thật của công việc kinh doanh này. Something which will change somebody's life for the better. Bởi vì tất cả những điều mà chúng ta có thể chia sẻ nó sẽ thay đổi hoàn toàn cuộc sống của họ. And not only their own life. Và không chỉ là cuộc sống của bản thân họ.
but thousands of other people's lives as well. mà là cuộc sống của hàng ngàn người nữa. I'll tell you something. When I was young, very young, there was a Vietnamese war between North and South. Và tôi chia sẻ lại một cái thời điểm đó là vào cái thời điểm mà tôi còn rất là trẻ, thì thời điểm đó thì là vẫn còn chiến tranh ở Việt Nam. And we were watching it on television in Germany. Và chúng tôi xem những cái thông tin về cuộc chiến này qua TV. I never believed I would ever come to Vietnam. Tôi cũng không bao giờ tin được rằng là thậm chí là tôi có thể đặt chân đến Việt Nam. It was for me. I have never been on an airplane in these days. Và vào cái thời điểm đó thì thậm chí là tôi còn chưa bao giờ được đi máy bay. And I didn't even know where Vietnam was exactly. Và do đó tôi không bao giờ biết được là Việt Nam có cái giải đất hình chữ F như này. But when we entered the Amway business, nhưng mà khi mà chúng tôi làm hoạt động kinh doanh cùng với Amway, somebody told us many charities, different charities, what we could do. Có một vài người chia sẻ với chúng tôi một số chương trình từ thiện mà chúng tôi có thể làm. And one of it was helping people in Vietnamese villages. Và một trong những chương trình từ thiện đó là giúp đỡ những cái người ở Việt Nam ở những cái khu làng nghèo. Oh, I like that idea. Và tôi rất là thích cái ý tưởng đó. Amway has never been thinking about going to Vietnam at that time. Và vào thời điểm đó thì tôi chưa có cái ý tưởng là sẽ đến Việt Nam vào thời điểm này. So the two of us signed up for a program which helps people in the Vietnam villages in the north. Và sau đó thì vợ chồng của chúng tôi quyết định là sẽ tham gia vào chương trình từ thiện là giúp đỡ được những cái người nghèo ở các khu làng Việt Nam. And we could pay it with Amway money. Và chúng tôi có thể dùng cái số lượng tiền Amway của chúng tôi để có thể là giúp đỡ họ. And you know the funny thing was, và các chị biết là cái điều vui nhất đó là gì? When we came to Vietnam the very first time, khi mà chúng tôi đến với Việt Nam lần đầu tiên, we had planned a trip to go to the villages. Chúng tôi đã có một cái chuyến đi đến thăm những ngôi làng đó. To see the families where we have been supporting for the last 20 years. Để có thể xem là những cái nơi mà chúng tôi có thể cần sự hỗ trợ. And some of you who know us from the very first days, có nhiều các anh chị có thể là biết chúng tôi trước đây như thế nào. We always said we will never take one penny out of Vietnam. Chúng tôi luôn luôn nói rằng là chúng tôi sẽ không bao giờ lấy đi bất cứ một cái đồng cắc nào ở từ Việt Nam. Every money we earn in Vietnam will stay in Vietnam. Tất cả cái số tiền nào mà chúng tôi kiếm ở Việt Nam nó sẽ ở lại Việt Nam. And yesterday, vào ngày hôm qua, we had a gentleman and a young man and another lady at the meeting. Vào ngày hôm qua chúng tôi gặp một số cái anh chị trong cái buổi họp của chúng tôi. And they were introduced to us. Và họ giới thiệu đến với tôi. And they were heading the SOS Children's Homes. Và họ đưa chúng tôi đến những cái đứa trẻ, những ngôi làng SOS Children Home. And they were so thankful for all we do for them. Và họ rất là cảm ơn chúng tôi khi mà đã có những cái chương trình mà có thể hỗ trợ những cái đứa trẻ này. And they made us a present. Và họ đưa chúng tôi một món quà. And one is a cup. Đó là một cái chiếc cúp. And it's our grandchildren on the cup. Và đó là cái hình ảnh của những cái đứa con cháu của chúng tôi ở trên cái chiếc cúp đó. And they took the pictures from the Facebook. Và họ lấy cái bức ảnh đó là từ Facebook của chúng tôi. And it says SOS Children's Kinderdorf, Vietnam. Và họ ghi một cái dòng chữ bên dưới đó là làng trẻ SOS ở Việt Nam. And that made me more happy than any money in the world. Và cái điều đó là giúp tôi nó vui vẻ hơn rất biết bao nhiêu tiền cũng không mua được cái hạnh phúc đó. So you need to know why are you doing this business. Do đó các chị cần phải thực sự là biết được là tại vì sao chúng ta nên làm công việc kinh doanh What này. are you offering? Cái điều mà các chị chia sẻ với cô kinh doanh này nó là cái gì? You are not offering a business. Các chị không chia sẻ được một cơ hội kinh doanh. You're offering a chance to change lives. Các chị đang chia sẻ, các chị đang mời họ một cái cơ hội để có thể thay đổi hoàn toàn cuộc đời họ. And I spend more time with new people by finding out what do they really want from life. Và tôi dành nhiều thời gian hơn với những người mới của tôi để tìm được rằng vậy thì cái điều mà quan trọng nhất trong cuộc sống của họ là gì? What would motivate them? Cái điều gì mà có thể khích lệ họ? Why would they want to do it? Tại sao họ lại muốn làm cái điều đó? And that is my main task in the first day with a new person. Đó là cái trách nhiệm đầu tiên, đó là cái điều quan trọng nhất mà tôi cần làm với những người mới vào cái ngày đầu tiên. The next thing I really want is people to get to know products. Cái điều thứ hai mà tôi sẽ làm với người mới đó là những người mới đó cần phải hiểu về sản phẩm. Now, I'm fanatic with products. Và tôi là một chuyên gia về các sản phẩm của Amway.
I always knew I can never sell a product. I knew I couldn't sell it. Tôi biết được rằng là tôi không thể nào bán được những cái sản phẩm. So I sent my husband to sell. Do đó tôi nhờ chồng của tôi là bán những sản phẩm đó. But I knew one thing. Nhưng mà tôi biết một điều. The products were fantastic. Là sản phẩm của Amway thực sự là tuyệt vời. If I really look over the last nearly 40 years, và tôi nhìn lại trong vòng 40 năm qua, how many products were sold because I thought products are fantastic. Biết bao nhiêu là sản phẩm đã được chúng tôi bán ra chỉ bởi vì là tôi nghĩ rằng sản phẩm của Amway là sản phẩm tuyệt vời. It's such a big amount. Nó thực sự là một cái con số vô cùng lớn. Because I knew they were the best products in the world. Bởi vì tôi biết được rằng sản phẩm của Amway là sản phẩm tốt nhất trên thế giới. Now we came back to Vietnam because I met a girl in Moscow. Và chúng tôi quay trở lại Việt Nam bởi vì chúng tôi được gặp một cái người phụ nữ Việt Nam ở bên Moscow. And I saw her. Và tôi nhìn thấy cô ấy. And I said, that's going to be a diamond. Và tôi nói với cô ấy rằng là cái người này sẽ trở thành diamond. Not only in Moscow. Không chỉ là ở Moscow. I said, she looks Vietnamese. Và cô ấy trông rất là giống người Việt. And I said, she will be my diamond in Vietnam. Và tôi tự nói rằng là cô ấy sẽ là diamond của tôi ở tại Việt Nam. Now you think I'm an idiot. How can I know that she's going to be my diamond in Vietnam? Có thể nhiều người thì đang tự hỏi là có thể cái người đứng trên sân khấu là đang nói linh tinh đúng không ạ? Bởi vì làm sao lại biết được rằng cái cô gái ấy gặp ở Moscow có thể trở thành diamond ở Việt Nam? Everything will happen in your life if you believe in it. Có rất nhiều điều có thể xảy ra trong cuộc đời của các anh chị, chỉ cần các anh chị tin tưởng vào nó. And it's you as a leader who has to believe it first. Và với các anh chị là lãnh đạo, các anh chị cần phải tin tưởng nó đầu tiên. And you have to see your next diamond. What is he going to be looking like? Và các anh chị cần phải biết được rằng cái người diamond tiếp theo trong hệ thống của các anh chị trông họ sẽ như thế nào. Her name was Anya. Và cái người con gái mà tôi gặp đó tên là Anya. And I'll tell you something. I can see Anya when she goes diamond in Moscow, and I can see her when she goes diamond here in Vietnam. Và tôi có thể nhìn được rằng cái vóc dáng của cô ấy đó chính là cái người diamond mà tôi suy nghĩ ở tại Moscow và cũng sẽ trở thành diamond ở tại Việt Nam. I can see the dress she wears. Tôi có thể nhìn được, tôi có thể tưởng tượng ra được là cô ấy sẽ mặc chiếc váy như thế nào. I can see how happy she will be. Tôi có thể nhìn được thấy là cô ấy sẽ hạnh phúc như thế nào. I can still see how humble she will be. Và tôi có thể nhìn được thấy rằng là cô ấy sẽ khiêm nhường như thế nào. And I see her tears in her eyes out of happiness. Và thậm chí là tôi có thể tưởng tượng ra được từng cái dòng nước mắt lan dài khi mà cái giọt nước mắt hạnh phúc của cô ấy. And I know that I knew it before. Và tôi nhìn khi mà tôi tưởng tượng ra hình ảnh đó và tôi gặp cô ấy, tôi biết được rằng là tôi đã từng gặp cô ấy trước đây rồi. I once had a story. Tôi muốn được chia sẻ câu chuyện này about Disney. Walt Disney is Walt Disney is the person who started Disney. Và tôi muốn chia sẻ câu chuyện về Walt Disney. Ông Walt Disney đó là cái người đã sáng lập ra hãng Walt Disney. He had all the plans for it, all the visions. Ông ấy có một cái tầm nhìn rất là rộng lớn. And unfortunately he died. Nhưng mà rất là bất hạnh là ông ấy đã chết before the opening, trước cái ngày khai trương of the first Disney park. Của công viên Disney đầu tiên trên thế giới. But he had a friend. Nhưng mà ông ấy có rất là nhiều những người bạn. The friend only was a bookkeeper. Và những người bạn này thì là những người mà kế toán. Many times say don't do this, don't do this, don't do this. Và những người kế toán thường là những người trong công ty nói là không nên làm cái này, không nên làm cái kia. Because bookkeepers can only see figures. Bởi vì những người kế toán thì họ thường xuyên là chỉ nhìn những con số mà thôi. So there was this big opening of the first Disney park in USA. Và vào cái thời điểm là cái buổi khai trương của công viên Disney đầu tiên ở tại New York. And there was the press. Và rất là nhiều cánh báo chí ở đó. And a big celebration. Và một cái chương trình trang trí cũng như là mở cửa rất là lộng lẫy. And one of the journalists asked the friend of Disney. Và một cái người nhà báo thì đã hỏi cái người bạn của ông Walt Disney. Or better, he didn't ask. He said, "Wouldn't it have been fantastic if Walt Disney could have been here and see this all?" Cái điều mà liệu các anh chị có thể tưởng tượng được rằng nó sẽ tuyệt vời như nào nếu như mà Walt Disney được nhìn thấy cảnh tượng mà khai trương công viên Walt Disney đầu tiên này. And his friend said, và cái người bạn của Walt Disney nói rằng he's already seen it because if he hadn't seen it, it wouldn't be here.
Ông ấy đã từng thấy nó rồi, và bởi vì nếu như mà ông ấy không từng thấy cái điều này thì rõ ràng là ông ấy sẽ không bao giờ làm cái công viên nó giống như thế này. And this always reminds me, however big you see your business, Đó là bất kể cái cách mà các bạn nhìn thấy công việc kinh doanh này nó lớn như thế nào, however big your vision is, cái tầm nhìn của các anh chị lớn như thế nào, the vision for your people, cái tầm nhìn của các anh chị cho những người trong đội nhóm các anh chị, the vision for the future, cái tầm nhìn cho tương lai, that's how big your business will be one day. đó là cái sự lớn mạnh của công việc kinh doanh này, nó sẽ lớn theo tầm nhìn của các anh chị giống như vậy. In June of 1989, Vào tháng 6 năm 1989, my husband went to Eastern Germany. chồng của tôi đi đến Đông Đức. There was still a big wall between East and West Germany. Và vào thời điểm đó thì vẫn còn cái bức tường rất là lớn ngăn cách giữa Đông Đức và Tây Đức. And it was nearly impossible for somebody from West Germany or somebody from East Germany to get a visa. Vào cái thời điểm đó thì gần như không thể lấy được visa để có thể đi từ Đông Đức sang Tây Đức và ngược lại. It took my husband nearly 1 year Chồng của tôi thì đã mất gần 1 năm to get a visa for himself and for our youngest son Danny at that time. để có thể có được visa cho bản thân ông ấy và con trai của chúng tôi là Danny. Because my husband's family really comes from eastern part of Germany. Bởi vì gia đình của chồng tôi thì hầu hết họ đều đến từ phía Đông nước Đức. And my husband wanted to show his son where the roots are. Do đó là chồng của tôi thì muốn chia sẻ cho con trai của chúng tôi thấy được rằng là những người họ hàng cái đến như thế nào. Nobody could imagine that the wall would ever come down. Và không có một ai tưởng tượng được rằng là cái bức tường đó có một ngày là nó sẽ bị rơi đi. So they went there. Do đó là họ đến đó. Only half a year later, the wall came down. Chỉ một nửa năm sau thì bức tường nó được dỡ bỏ. And today, all the young people there don't even know how it was once. Và đến bây giờ thì tất cả hầu như những người trẻ ở nước Đức thì đều không được biết được rằng cái bức tường đấy nó đã từng như thế We nào. still do. Nhưng mà chúng tôi đã biết được điều đó. But I tell you something, my husband was so excited that East and West was united again. Và chồng của tôi vào thời điểm đó thì cực kỳ hạnh phúc khi mà miền Đông và miền Tây được kết hợp lại. And from that day on, I was starting a different story. Và kể từ cái thời điểm đó thì chúng tôi bắt đầu một cái chương mới trong cuộc đời. I would talk to everybody, whether they wanted to listen to me or didn't want to listen to me. Tôi bắt đầu đi chia sẻ, tôi bắt đầu nói với tất cả mọi người, thậm chí là họ có thể là không muốn nghe tôi hay là họ rất là muốn nghe tôi. Most of them didn't want to listen to me Hầu hết là họ không muốn nghe tôi chia sẻ. because I was always the idiot, Bởi vì họ nghĩ rằng tôi rất là ngu ngốc, the crazy one. rất là điên khùng. And I would tell everybody, one day, Russia will be our biggest market. Và tôi cũng từng nói với tất cả mọi người rằng là nước Nga nó sẽ trở thành một cái thị trường lớn nhất của chúng tôi. Amway didn't think about opening Russia. Thậm chí vào thời điểm đó thì Amway còn chưa từng nghĩ đến là sẽ mở cửa tại nước Nga. Totally communist country. Vào cái thời điểm đó thì nước Nga còn làm một cái gì đấy rất là bí ẩn. No. Amway would not open and think about Russia. Không, Amway sẽ không bao giờ nghĩ tới cái việc là sẽ mở cửa thị trường ở tại. And I was keeping on talking about Russia will be our biggest market. Và tôi luôn luôn tự nói với mọi người cũng như tự nói bản thân rằng nước Nga sẽ là thị trường lớn nhất của tôi. And one day we were sitting together with Rich DeVos. Và một ngày khi mà chúng tôi ngồi lại với cả Rich DeVos, And I said, Rich, I tell you one thing. Rich tôi muốn nói với anh một điều. You open Russia and Russia will be our biggest market. Ông hãy mở cửa nước Nga đi và nước Nga sẽ trở thành thị trường lớn nhất của chúng tôi. I think most people would have said, is she stupid? Và tôi nghĩ rằng là nếu như mà một số người gặp phải câu nói đó thì hầu hết họ sẽ nghĩ rằng là tôi rất là ngu si. Talking to the founders of the company, Nói với một người đồng sáng lập của công ty rằng, telling the founders of the company Russia would be our biggest market, nói với một người đồng sáng lập của một công ty Amway rằng là nước Nga sẽ trở thành cái thị trường lớn nhất của tôi. and nobody had any thoughts even of opening Russia. Và vào thời điểm đó thì thậm chí chưa ai nghĩ được rằng là sẽ mở cửa thị trường ở tại nước Nga mà tôi đã nói điều đó. I told all our family, Russia will be our biggest market. Tôi nói với tất cả mọi người trong gia đình của tôi rằng nước Nga sẽ trở thành cái thị trường lớn nhất của tôi. It took a long time. Mất khoảng một thời gian khá dài. But I sent our son David to Russia. Nhưng mà tôi bắt đầu gửi người con của tôi đến với nước Nga. And I said, David, Russia will be our biggest market. Và tôi nói rằng là con trai nước Nga sẽ trở thành thị trường lớn nhất của chúng ta đó. David went with 2 suitcases. Và con trai của tôi thì lúc đó cầm theo 2 cái hành lý rất là lớn. In one he had his clothes. Một cái thì anh chứa quần áo. In one he had Amway products. Cái còn lại thì là anh có sản phẩm của Amway. He asked me, where shall I live? Where shall I live?
Và anh ấy nói với tôi rằng là vậy thì khi nào thì con nên đi? He surely expected me to stay in a 5-star hotel. Và con trai của tôi thì nghĩ rằng là tôi sẽ cho anh ấy ở một cái khách sạn 5 sao. I said, find an apartment and live like the Russians live. Và tôi nói với con tôi rằng là hãy tìm một khu nhà đi và hãy thuê ở đó ở và sống như một người Nga. If you want to build a Russian business, you have to learn to understand and live like the Russians first. Nếu như con muốn xây dựng một hoạt động kinh doanh ở tại Nga và con muốn thành công thì con cần phải sống và làm việc theo cái tư tưởng của người Nga trước đã. You will learn Russian. Con cần phải học tiếng Nga. You will learn to eat like them. Con cần phải học cách ăn giống như họ. You will learn to work like them. Con cần phải học cách làm việc của họ. And you have to live like them. Và con cần phải sống giống như họ. He wasn't excited. Và anh ấy vào thời điểm đó thì không hề là vui vẻ gì cả. But he went. Nhưng mà con trai tôi vẫn đi. Because I always said, Russia will be our biggest market. Bởi vì tôi luôn luôn nói với nó rằng là nước Nga sẽ trở thành thị trường lớn nhất của chúng ta. Then Amway decided they're going to open Russia. Và cuối cùng thì Amway cũng quyết định mở cửa thị trường ở Nga. And I said, David, it's wonderful. Amway's going to open Russia. Và tôi nói với con tôi rằng là con thật là tuyệt vời, Amway đã quyết định mở cửa thị trường rồi. In October. Vào tháng 10. He was really excited. Và con trai của tôi thì rất là vui sướng. Then Russia had a crisis. Nhưng mà sau đó thì nước Nga lại gặp phải là cái kinh tế suy thoái. And Amway decided not to open Russia. Và cuối cùng thì Amway lại rút lại cái quyết định là sẽ đầu tư vào nước Nga. I think David was very happy. Và do đó tôi biết được rằng là con trai của tôi đã sung sướng gần như là đến chết ở thời điểm đó. He said, can I go home now? Và con trai tôi nói là liệu con có thể quay trở lại về nhà hay không? I said, no. Tôi nói rằng không. He said, when can I go home? Và con tôi bảo là vậy thì khi nào con mới được về nhà? After Amway opened Russia. Tôi nói rằng là chỉ khi nào mà Amway mở cửa thị trường ở tại Nga. When will that be? Vậy thì khi nào thì Amway sẽ mở cửa? I have no ideas. Ta không có một ý tưởng về cái điều đó. But Amway will be our biggest market in Russia. Nhưng mà cái thị trường Amway ở tại Nga chúng ta sẽ trở thành thị trường lớn nhất. He said, how shall I live? Và con của tôi lại nói rằng là vậy thì làm thế nào mà con có thể rời khỏi đây? I said, David, you're a smart boy. Tôi nói rằng con là một chàng trai thông minh. Find yourself something to earn money. Hãy tìm một cách nào đó để có thể kiếm tiền ở tại nước Nga đi. So David had to start on his own. Và con của tôi bắt đầu là tìm những cái công việc cũng như là cái cơ hội cho nó. And finally, 6 years later, Amway opened. Và cuối cùng thì sau 6 năm thì Amway cũng đã mở cửa tại thị trường. And I will never forget the opening of Russia. Và tôi vẫn chưa bao giờ quên được cái ấn tượng khi mà Amway mở cửa tại thị trường Nga thời điểm đó. There was only 3,000 people in that hall for the opening of Russia. Và thời điểm đó mới chỉ có 3.000 người tham dự cái lễ khai trương ở tại thị trường Nga. The hall didn't work. No technique worked in the hall. Không có những cái công cụ để có thể hỗ trợ cho một cái buổi hội thảo. Microphones didn't work. Cái micro thậm chí không làm việc. But we wanted Rich DeVos to know how it was at the opening of Russia. Nhưng mà chúng tôi muốn nói với Rich DeVos rằng là chúng tôi vui sướng như nào khi mà thị trường Nga được mở cửa. He couldn't come to Russia. Và thời điểm đó thì Rich DeVos cũng không có đến với Nga. But I wanted him to know how it was. Nhưng mà tôi muốn chia sẻ với cả Rich DeVos rằng là thị trường Nga nó sẽ như thế nào. So we had Jim Payne there. Và chúng tôi có Jim Payne ở thời điểm đó. And I kept on saying, we have to find a solution how to get Rich on the phone. Và tôi nói với cả Jim Payne rằng là chúng ta cần phải tìm cách làm thế nào để chúng ta có thể kết nối với cả Rich DeVos qua điện thoại. The technical people in Russia could not get a telephone connection to America. Vào cái thời điểm đó thì công nghệ kỹ thuật ở tại Nga thì thậm chí còn chưa thể kết nối được điện thoại từ Nga đến Mỹ. Am I glad we have mobile phones? Và tôi thì thực sự là hạnh phúc khi chúng ta có điện thoại di động như bây giờ. Can you imagine at this opening of Russia, 3,000 people in the hall? Các chị có thể tưởng tượng là một cái cảnh tượng rằng là vào cái ngày mở cửa thị trường Nga 3.000 người ở trong một cái hội trường. Taking a mobile phone. Và cầm một cái điện thoại di động. Putting the microphone right next to the mobile phone. Đặt cái micro vào cạnh cái điện thoại di động. And calling Rich. Và gọi cho Rich DeVos. And I tell you something, all you could hear. Và tôi gọi để nói với ông một điều rằng ước gì ông có thể ở đây. Was Rich crying. Và vào thời điểm đó thì Rich đã khóc rất nhiều. Because it was a dream which had come true for him. Và bởi vì đó cũng giống như là một ước mơ mà ông ấy đã đạt được từ rất lâu. Finally, he opened Russia. Cuối cùng thì ông ấy đã quyết định là mở cửa thị trường này. And I tell you, when you ever have a chance to meet our son David,
Và tôi muốn chia sẻ với các bạn rằng là có thể một ngày nào đó thì bạn sẽ có cơ hội để gặp con trai của tôi. and Andrew know him very well. Và những người tuyến dưới của tôi ở Nga thì biết anh con trai tôi rất là kỹ. He's the proudest man in the world. Anh ấy là người tự hào nhất trên thế giới này. He says, I have the biggest business in Russia. Con trai tôi nói rằng là tôi có công việc kinh doanh có hệ thống lớn nhất ở tại Amway tại Nga. 90% of the total Russian business is promoted. Bởi vì dưới con trai tôi bây giờ là 90% doanh số của toàn bộ Amway ở Nga. So, it was worthwhile waiting. Đó là cho nên tôi muốn chia sẻ với các anh chị rằng đó không phải vấn đề về mặt trời But đất, you need to believe in things. mà các anh chị cần phải có một cái niềm tin lớn lao. And this is what I want to give you as well on this Bible here today. Và do đó là tôi muốn nói lại một cái điều là vậy thì tại vì sao chúng ta lại cần có mặt ở đây ngày hôm Amway nay? business is forever. Bởi vì Amway, công việc kinh doanh Amway đó là sẽ mãi mãi. And whatever you build today is for your future. Và với bất kể những cái gì mà các anh chị đang xây dựng trong ngày hôm nay, đó là nền móng cho tương lai của các anh chị. It's for the future of your children. Nó là cho tương lai của những đứa con của các anh chị. And it's for thousands and thousands of children who are not even born today. Và cho thậm chí là hàng ngàn đứa trẻ mà thậm chí nó còn chưa được sinh ra đời cho đến ngày hôm nay. You are able to change the country. Các anh chị có khả năng có thể thay đổi một đất nước. You can give freedom to many people. Các anh chị có thể đưa lại sự tự do cho hàng ngàn con người. Their life will be so much better. Và cuộc đời của họ sẽ thay đổi, sẽ trở thành một cuộc sống So tốt đẹp hơn. whatever you do, think this business has to be forever. Do đó là bất kể cách nào, bất kể khi nào các anh chị làm công việc này, hãy luôn tin tưởng rằng công việc kinh doanh này nó sẽ trường tồn mãi. And unfortunately, it's not quick time money. Và một cái điều mà các anh chị cần phải biết rằng công việc kinh doanh này nó không phải là công việc kinh doanh kiếm tiền nhanh chóng. I tell you, when David went to Russia, he thought, "Oh, I go in, this thing will grow, and I have money in my pocket immediately." Và khi một con trai của tôi bắt đầu vào thị trường Nga thì nó nghĩ rằng là chỉ cần bán sản phẩm của nó sẽ có tiền và nó sẽ có một khoản tiền rất là nhanh chóng. No, he didn't have money immediately. Nhưng mà thật là buồn cho nó thì nó không có một khoản tiền ngay lập tức. He had to wait 10 years. Nó cần phải chờ trong một khoảng thời gian 10 năm. But what is there today is built forever. Nhưng mà những cái gì mà nó đã chờ trong 10 năm đó thì bây giờ nó sẽ trường tồn mãi mãi. And this is what you have to do as well. Và đây là cái điều mà các anh chị cũng cần phải làm. You're not building something short term. Các anh chị không xây dựng một cái điều gì đó trong một khoảng thời gian ngắn. You're building something for the next 100 years. Các anh chị đang xây dựng một cái hoạt động kinh doanh, một cái nền tảng kinh doanh, một hệ thống cho 100 năm tới. When we die, and I hope it's not happening fast, Khi mà chúng tôi chết, và tôi hy vọng rằng nó sẽ không xảy ra nhanh chóng, then I think there will be still thousands of people who probably don't even know that we existed. tôi tin tưởng rằng là sẽ có hàng ngàn người sẽ được lợi từ công việc kinh doanh này mà thậm chí họ có thể không biết về chúng tôi. But they wouldn't have a life they will have if we hadn't started once. Nhưng mà họ sẽ có một cuộc sống mà họ mong chờ, họ mơ ước đạt được khi mà chúng ta bắt đầu từ ngày hôm nay. And I tell you, it's a really, really good feeling. Và tôi muốn chia sẻ với các anh chị rằng đó là một cảm giác cực kỳ phấn khích. To go to bed at night. Khi mà các anh chị lên giường đi ngủ vào mỗi tối. And you know you made it a better day for many people. Và các anh chị biết được rằng là các anh chị đang làm cho mỗi ngày, mỗi cuộc sống của những con người đó trở nên tốt đẹp hơn. Now I remember when we met Holly Chen for the first time. Và tôi vẫn còn nhớ khi mà tôi gặp Holly Chen vào lần ngày đầu tiên. And Holly Chen is always telling us, telling you are our teacher. Và Holly Chen luôn luôn nói với tôi rằng là tôi chính là người thầy của Holly Chen. Now this is very funny. Và bây giờ thì nó trở nên rất là vui. We only have 50 FAA. Và chúng tôi đều có từ 50 điểm FAA trở lên. Now we are going to celebrate with her in August. Và chúng tôi đến để tham dự buổi lễ tưởng thưởng của Holly Chen vào một Her tháng 80 FAA. vào cái điểm FAA thứ 80 của cô ấy. No, she's much bigger than us. Và đó sẽ là một cảm giác vô cùng tuyệt vời với tất cả chúng ta. But it makes me happy. Nó có thể không liên quan đến tôi nhưng mà nó làm cho tôi thấy vô cùng hạnh phúc. Because I see, I was teaching her well. Bởi vì tôi nhìn thấy rằng là tôi đã dạy dỗ, tôi đã huấn luyện cô ấy thực sự là tuyệt vời. And she's been teaching so many of you very well. Và cô ấy cũng truyền cảm hứng cũng như là huấn luyện cho rất nhiều hàng ngàn người khác. That's a good feeling for me. Và đó là cảm giác mà tôi nhận được, một cảm giác vô cùng phấn khích và tuyệt vời. It's not important who we are today. Nó không hề quan trọng là chúng ta là ai vào ngày hôm nay. It's important what we help people to be in future.
Cái điều quan trọng hơn cả đó là chúng ta sẽ giúp cho biết bao nhiêu con người, giúp cho những người đó trong tương lai trở nên như thế nào. So we started actually with the second point, which was the products. Do đó tôi muốn quay trở lại với cái khái niệm, một cái vấn đề thứ hai đó là về sản phẩm. And during the break, Anya had a chance to meet meet Tony. Qua giờ giải lao thì những người tuyến dưới tôi ở Nga thì đã có cơ hội gặp anh Triều. And I was telling Tony, Anya is the best girl who can sell the most products herself. Và tôi nói với anh Triều rằng là người tuyến dưới này của tôi là một người vô cùng tuyệt vời và cô ấy bán hàng cho bản thân cô ấy rất là tốt. She's the only one I know who can sell more than 5,000 PV every month. Cô ấy là người duy nhất mà tôi biết được rằng là cô ấy có thể thậm chí bán cho bản thân cô ấy doanh số cá nhân hơn 5.000 PV một tháng. Okay, you might be able to sell 5,000 PV once. Nhưng mà các anh chị biết đấy, có thể là một tháng nào đó các anh chị bán được làm một lần như vậy, tức là bán 5.000 I have PV một never tháng. been able to do that. Thậm chí là tôi còn chưa bao giờ làm được điều đó. And maybe I've seen people who could sell it twice. Thậm chí là có những người bán được gấp đôi như vậy. But I've never met anybody who can do it every month. Nhưng mà tôi chưa bao giờ gặp một ai đó mà có thể làm được điều đó hàng tháng. But Anya said one thing. Và tuyến dưới của tôi là một người mà có thể I làm được love điều my đó. products. Bởi vì cô ấy rất là yêu thích sản phẩm. Yes, she loves her products. Và cô ấy cực kỳ yêu thích sản phẩm của Amway. And that is why I think it's so important that people use their own products first. Đó là lý do mà tại vì sao mà mỗi người khi mà họ tham gia hoạt động kinh doanh là họ cần phải trải nghiệm sản And phẩm that's trước. why I think when my husband says we never sign somebody up who hasn't got products. Đó là giống như chồng tôi nói, chúng tôi sẽ không bao giờ tuyển dụng một ai đó, lấy chữ ký một ai đó khi mà họ còn chưa sử dụng sản phẩm. If people don't want to use their own products, Nếu như những người đó mà họ không muốn tự sử dụng sản phẩm, they can never build this business. họ sẽ không bao giờ có thể xây dựng được hoạt động kinh doanh này. And you know, before we came to Vietnam this time, I was asking, can we have a small room at the Amway office? Và trước khi mà tôi đến với Amway Việt Nam, tôi đã từng hỏi Amway rằng là liệu chúng ta có thể thuê một chiếc phòng nhỏ không? And I tell you why I wanted that. Và tôi muốn nói với các bạn rằng là tại vì sao tôi lại cần một chiếc phòng nhỏ ở tại cái khu hoạt động của Amway. I tried that in every market where we go. Bởi vì tôi đã thử cái điều này ở bất cứ một cái thị trường nào mà tôi đến. I tried in Russia. Tôi đã thử ở Nga. I tried in UK. Tôi đã thử ở Anh Quốc. I always go where there's an Amway shop. Tôi luôn luôn đến với cửa hàng của Amway. And if I can't get into an Amway place, I go very close, move there to the Amway office. Và khi mà thậm chí mà tôi không thể đến với cửa hàng Amway thì tôi đến một cái nơi rất là gần cái trụ sở của Amway. With all our meetings. Và sau đó thì tôi tổ chức những buổi hội thảo. So we can sign people up. Và sau đó thì chúng ta có thể mời những người đó và dẫn họ trực tiếp đến cửa hàng. And make sure they have products. Và chắc chắn rằng là sau những cái chương trình chia sẻ của chúng ta, họ sẽ mua sản phẩm. Because I remember when we started in Vietnam. Và tôi vẫn nhớ rằng là khi mà chúng tôi bắt đầu công việc này ở Việt Nam, There were lots of people signed up. có rất là nhiều người đã ký vào ngày hôm đó. And people wouldn't take their own people to the shop. Nhưng mà sau đó thì khi mà ký xong những cái người mới đó thì họ không có dẫn được những cái người mới đó đi mua sản phẩm. And you as leaders, you know exactly when you can go through your list and see your people. Và các anh chị chắc hẳn là với là vai trò của người lãnh đạo thì các anh chị đều biết rằng các anh chị có một danh sách khách hàng rất là dài. Những người ký trong đội nhóm các anh chị How rất là many dài. have zero? And if you see all these zeros, it makes me sick. How many have zero in the, you know, you have a name and then you have zero. On the monthly statement. When you go through the list of your people, you see the name and the PV. And they have zero PV. Understood that? Vậy thì khi mà các anh chị nhìn thấy cả cái danh sách đó thì là thế nào? Các anh chị nhìn thấy là rất là nhiều người mà họ chỉ có không PV thôi. When I see zero PV, that means to me, khi mà tôi nhìn thấy một ai đó mà chỉ có không PV thôi thì tôi cảm thấy rằng that person has never been trained from the very first day. cái người đó chưa bao giờ được huấn luyện kể từ những ngày đầu tiên họ gia nhập công việc kinh doanh này. And this is why I spend more time in the first 10 days with people than any other time. Do đó tôi dành thời gian nhiều nhất của tôi dành cho những người mới trong khoảng thời gian 10 ngày đầu tiên kể từ khi mà họ gia nhập hơn bất kỳ một cái khoảng thời gian nào khác. We go to their home, even today we do that. Chúng tôi đến tận nhà của họ, thậm chí là đến tận bây giờ khi chúng tôi đạt cấp độ là chúng tôi vẫn làm như vậy. And we replace every product in their home with Amway products. Chúng tôi đặt từng cái sản phẩm, chúng tôi thay thế từng cái sản phẩm trong gia đình của họ với sản phẩm của Amway. And we really train them in their own home. Và thậm chí là chúng tôi gần như thay đổi toàn bộ cả cái khu nhà của họ. So every product is open. Mọi sản phẩm đều được mở ra và dùng.
They cannot return it, Và sau đó thì bởi vì đã mở ra rồi họ không thể nào trả lại được, đúng không ạ? and they start using it. Và sau đó thì họ bắt đầu sử dụng sản phẩm. So that makes sense to me. Và cái điều này thì nó mang lại một cảm xúc cho Because tôi. I only have to do it once. Bởi vì tôi chỉ cần làm cái điều này một lần mà thôi. And whatever I do, they will do with their people. Và sau khi mà với bất kể những gì tôi làm thì họ sẽ làm tương tự với những người bên dưới của họ, những người mới của họ. And I remember when we started in Ho Chi Minh City the first time, Và tôi vẫn còn nhớ vào cái thời điểm đầu tiên khi mà chúng tôi bắt đầu công việc làm ở Amway. there were so many people signed up. Có rất là nhiều người đã ký thẻ. Okay, we were 21% the first month. Và chúng tôi đạt được 21% một ngay tháng đầu tiên. And the next month I saw so many people who had 0, 0, 0, 0, 0. Nhưng mà ngay từ tháng sau thôi tôi nhìn thấy rất là nhiều người chỉ có không PV hoài. And when I saw my people, Và khi mà tôi nhìn vào những người trong đội nhóm của tôi, I always told them the most important thing is take them by the hand, lead them to the shop, go with them through the products, and buy with them the products. cái điều mà quan trọng nhất mà tôi luôn chia sẻ với những người trong đội nhóm của tôi là hãy cầm lấy tay những người mới của các anh chị, dẫn họ đến cửa hàng, hướng dẫn họ mua hàng và quyết định là để họ đặt đơn hàng. Some did it, some didn't. Có nhiều người thì làm giống như tôi chia sẻ và nhiều người thì không. So really, the ones who got products were working afterwards. Và gần như là với tất cả những ai mà làm theo cái phương pháp là đưa những người mới và hướng dẫn họ mua hàng thì sau đó họ đều có PV. Then it was easy to start a name list. Và đó là cái cách dễ dàng nhất để chúng ta có thể bắt đầu một công việc kinh doanh như thế này. Nowadays, if people tell you they don't know anybody who would do this business, Và một ngày nào đó thì những người trong đội nhóm của các anh chị họ có thể nói với các anh chị rằng là họ không biết một ai nữa mà có thể là hoạt động kinh doanh cùng với mình. what are they really telling you? Vậy thì họ đang nói cái điều gì với các anh chị? They're really telling you they are afraid. Họ luôn, cái điều đó có nghĩa rằng là họ đang lo sợ. Because a name list is very easy. Bởi vì một cái danh sách những cái tên ấy, thì nó rất là dễ dàng. I see everybody with a mobile phone. Tôi nhìn thấy rất là nhiều người có những cái điện thoại di động. Tell me how many names you think are in a mobile phone. Các anh chị nghĩ rằng là trong một chiếc điện thoại di động của các anh chị, cái danh bạ thì nó có khoảng bao nhiêu người? I don't think there's one single person existing with a mobile phone who has got 100 numbers in there. Tôi nghĩ rằng là ít nhất thì một người mà có điện thoại di động cũng cần phải có ít nhất là khoảng 100 cái số điện thoại liên lạc. What are all these people doing who are in his telephone, in his mobile? Vậy thì với những người mà họ đang có cái điện thoại di động và họ có 100 cái danh sách như vậy thì họ đang làm gì với nó? Do they ever brush teeth? Những cái người trong danh sách đó, 100 người đó, họ có đánh răng không? Do they ever wash themselves? Họ có bao giờ tự giặt quần áo không? Do they ever wash their hair? Họ có gội đầu không? Do they ever? What type of people are they? Vậy thì họ là kiểu người như thế nào? Because if he tells you, I know nobody who will do this business, Bởi vì khi mà một ai đó trong hệ thống của các anh chị hay bản thân các anh chị nói rằng là tôi không biết một ai sẽ mong muốn làm công việc kinh doanh này, at least you would have people who would become customers. thì cần phải có ít nhất là một số người họ sẽ mong muốn trở thành khách hàng chứ. So it's really more important that you understand that people are scared. Do đó là một cái điều quan trọng hơn cả đối với các anh chị lãnh đạo rằng là các anh chị cần phải biết được rằng những người đó họ đang sợ hãi. And you have to help them to get over their fear. Và các anh chị, cái điều quan trọng nhất của các anh chị đó là làm thế nào để giúp họ vượt qua nỗi sợ hãi đó. Now, I'll tell you about another line of mine. Và tôi muốn chia sẻ với các anh chị một cái mảng khác. When we're both very new in the business, Một cái người bạn của tôi khi mà chúng tôi rất là mới trong hoạt động kinh doanh, and all our friends at the university had said no to us, gần như là tất cả những người đồng nghiệp của tôi ở trong trường đại học thì đều nói không với tôi. I had to try the relatives. Và tôi bắt đầu quay trở lại thử với những người họ hàng thân thiết. Okay, my older brothers and sisters were laughing about me. Ok, những người chị, những người anh của tôi thì cũng đều cười nhạo của tôi. But my youngest sister, she was only 18. Nhưng mà cái người em gái của tôi vào thời điểm đó, cô mới có 18 tuổi. She wasn't laughing, Cô không cười nhạo tôi. but she was so shy. Cô rất là xấu hổ. And I knew she would never, ever call anybody to offer business. Và tôi biết được rằng là với những người mà xấu hổ như vậy thì có thể là họ sẽ không bao giờ dám mời một ai đó đến với công việc kinh doanh. So I made an agreement with her. Do đó là tôi đã tạo ra được một cái bản cam kết với cô ấy. I said to her, Tôi nói với cô ấy rằng you dial the number,
You dial the telephone number, Cô hãy bấm cái số điện thoại đến những người thân của cô. and then you tell them your sister wants to talk to you. Và cô nói và hãy nói với cả những người bạn của cô rằng là người chị của cô đang muốn nói chuyện với họ. Now, I said, can you at least say your sister wants to my sister wants to talk to you? She says, yes, I can. Và tôi nói với cô rằng liệu em có thể làm điều đó cho chị hay không? So she dialed the telephone number, Sau đó thì em gái sẽ bắt đầu bấm các số điện thoại. and she said her name. Và sau đấy là cô bắt đầu đưa ra những cái tên. My sister wants to talk to you. Và khi mà nói với điện thoại thì cô bắt đầu bập bẹ là chị của tôi muốn nói chuyện với cả bạn. Then she handed me the phone. Và sau đấy thì là cô ấy là ngay lập tức là bấm nút là kết thúc cuộc gọi. And that was it. So I had to start making the appointments. Và sau đó thì tôi mới bắt đầu thiết lập các buổi hẹn. But you know, this is today our strongest line, which goes in 28 countries in the world. Nhưng mà các anh chị biết đấy là cái hệ thống mà lớn mạnh nhất trong suốt 28 thị trường của tôi đang có mặt bây giờ. And in that leg is 15 crown ambassadors. Và ở cái thị trường đó, ở cái hệ thống đó thì bây giờ đang có 15 Grand Ambassador. Wasn't it worthwhile you telling her, I'll make the appointments for you. All you need to say, my sister wants to talk to you. Và cái thời điểm đó thì tôi nói với em gái của tôi rằng là em chỉ cần gọi và bảo là chị gái của tôi muốn nói chuyện với bạn mà thôi, và tự bản thân chị sẽ thiết lập cuộc hẹn. Sometimes you have to help them to overcome the fear. Do đó là đôi khi các anh chị cần phải giúp những người tuyến dưới của các anh chị vượt qua được nỗi sợ hãi trong bản thân. I tell you, I could have spent 10 hours, 20 hours to tell her, you can do it. Keep on calling and listen to all the no's. Oh, it makes no difference if people said no. Keep on calling. Và tôi tiếp tục là sử dụng 10 tiếng, 20 tiếng, thậm chí hàng giờ liền ở sau đó để tiếp tục nói với người em của tôi rằng là em có thể làm được, em có thể làm được điều đó, hãy bỏ qua nỗi sợ hãi, hãy đừng lo sợ những cái sự từ chối. It wouldn't have helped because it would not have helped because she had no confidence whatsoever. Và cái điểm đó thì có thể là nó sẽ chưa giúp được cô ấy vượt qua được ngay cái nỗi sợ hãi bởi vì cô ấy thiếu sự tự tin. She became a platinum without ever showing a plan herself. Và cô ấy thậm chí là đã trở thành platinum khi mà cô ấy chưa có chia sẻ cái chương trình trả thưởng của Amway với bất cứ ai. She became Germany's youngest diamond after 18 months. Cô ấy trở thành người diamond là nhanh nhất ở thị trường ở Đức sau 18 tháng. Trẻ nhất ở thị trường Đức. So whenever you have people who say I don't know anybody, do đó là bất cứ khi nào mà các anh chị gặp một ai đó nói rằng là tôi không có biết một ai cả, don't believe that. Đừng có tin vào điều đó. They all know somebody. Bởi vì họ chắc chắn là họ phải biết một ai đó. They're only scared. Nhưng mà họ đang sợ hãi mà thôi. And the best way to help them not to be scared. Và cái điều quan trọng nhất, cái điều dễ nhất để có thể giúp họ vượt qua sợ hãi. Help them in the beginning. You do the work for them in the beginning. Hãy giúp họ làm những cái việc cơ bản đó kể từ cái thời khắc ban đầu. How did I get her to do the business herself? Và làm thế nào để có thể là giúp đỡ họ có thể tự kinh doanh được? She was scared doing the plan. Cô ấy rất là lo sợ trong khi mà cô ấy chia sẻ các chương trình trả She thưởng. was scared using the telephone. Cô ấy lo sợ những khi mà phải bóc máy gọi điện. But she loved products. Nhưng mà cô ấy yêu thích sản phẩm. And every time we were showing the plan, she did the products. Và do đó là mỗi khi mà chúng tôi chia sẻ về chương trình trả thưởng thì cô ấy lại nhận trách nhiệm về mảng sản phẩm. That was for her giving her confidence. Đó là cái cách mà để giúp cô ấy tích lũy được sự tự tin. And she could see good results. Và sau đó thì cô ấy tự bắt đầu bán được những sản phẩm cho And chính bản every thân. week she got more excited. Và sau đó cái sự bán hàng được ấy làm cho cô ấy thấy phấn khích hơn. And after a few months she could do anything. Và chỉ sau vài tháng là cô ấy đã có thể làm được tất cả mọi thứ. And this is what will happen to your people. Và đó là cái điều mà nó có thể xảy ra với những người trong đội nhóm của các anh chị. This business is the easiest business in the world. Đây là công việc kinh doanh mà theo tôi nó dễ dàng nhất trên thế giới này. But you have to believe. Nhưng mà các anh chị cần phải có một niềm tin. You have to believe in yourself. Các anh chị cần phải tin tưởng vào chính bản thân mình. You have to believe in your people. Các anh chị cần phải tin tưởng vào những con người trong hệ thống của mình. You have to believe in your products. Các anh chị cần phải tin tưởng vào sản phẩm của And Amway. you have to believe in the future. Và các anh chị cần phải tin tưởng vào tương lai tươi sáng trước mắt. This business is the best opportunity in the world. Đây là công việc kinh doanh mà sẽ mang lại cơ hội tuyệt vời nhất trên thế giới này. And right now here in Vietnam, you are right at the beginning. Và vào cái thời điểm này thì các anh chị chính là những người tuyệt vời nhất khi mà các anh chị đã tham gia từ những ngày đầu tiên. You can be very proud that you have 41 diamonds.
Các anh chị ở thị trường này, các anh chị cần phải rất là tự hào khi mà các anh chị đã có 41 diamond trở lên. You can be very proud that you have a crown ambassador. Các anh chị có thể rất là tự hào khi mà thị trường đã có Crown Ambassador. Because it shows that everybody can be done. Bởi vì nó chỉ ra rằng nó là một cái tấm gương để chỉ để thấy rằng là mọi thứ đều có thể xảy ra. But even when you look at these results, Nhưng mà kể cả khi mà các anh chị nhìn thấy những cái kết quả, never forget, đừng quên rằng you are just at the beginning. các anh chị mới chỉ ở cái thời điểm bắt đầu. And the future for Vietnam is going to be fantastic.